Quên đâu. Thì đau lòng quá đi. Trời ơi, hào đầu quá. Đau lòng quá đi. Rất là khẩu thể. Mình kêu đau lòng quá đi, đừng có kêu hậu đậu. Không sao. Xin chào cả nhà, Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Thì ngày hôm nay chúng ta sẽ đến một địa điểm rất là quen thuộc, rất là nổi tiếng lâu đời lắm rồi, ở địa chỉ là 38/2 đường Nguyễn Công An, quận Phú Nhuận, với món bún nước cô Huyền, gọi là bún chửi cô Huyền rất là nổi tiếng. Mình đã nhận được rất là nhiều người và những bình luận muốn mình đến đây để trải nghiệm, mặc dù là ở kênh cũ là Phú đã trải nghiệm qua rồi, nhưng mà để khi mà quay lại đây thì mình phải làm cái gì đó khác. Và ngày hôm nay mình sẽ đi cùng với một vị khách mời vô cùng đặc biệt, một người được mệnh danh là người đẹp trai nhất Sài Gòn. Xin mời nhân vật của chúng ta. Chào tất cả các bạn ơi, Phúc Mập đây. Hello mọi người, xin chào cả nhà. Cảm ơn đã xem video của PM Food Travel. So hôm nay chúng tôi đang ăn gì? Phúc có nghe qua bún chửi cô Huyền bao giờ chưa? Bún chuối. Khi Phúc nghe bún chửi, Phúc nghĩ về bún chuối, like chai chuối, like banana, đúng không? Bún chửi là bún la. Chửi, like chọc. Chửi la. Chửi la là nói đùa với mọi người, hoặc là rất là giận với mọi người. Đúng rồi, nhưng mà thật ra nó bún chửi chứ cô không hay chửi gì đâu, tại vì cô đó là đi bán đông đúc á, cô là la với nhân viên. Ok. Rồi thì chắc là bây giờ mình sẽ vào trong mình xem như thế nào. Nhưng mà chắc là chứ đó Phúc có giới thiệu về kênh YouTube mình không? Xin chào mọi người, mình tên là Phúc Mập, mình là một người nước ngoài ở Việt Nam. Đây là bạn của Phúc. Phú và Phúc đã làm video hợp tác trước khi có 100.000 người đăng ký for both channels, hai kênh luôn. But bây giờ phát triển nhiều hơn, bây giờ Phú rất là nổi tiếng ở Việt Nam. Phúc rất là tự hào mà Phú đã mời Phúc để ăn bún chửi với Phú. So chưa ăn sáng, sẵn sàng rồi. Bây giờ Phú cũng chưa ăn sáng, nói chung là chúng ta chưa ăn sáng, một lát nữa chúng ta sẽ ăn. Thì ngoài ra ở đây là có bún và mì nữa. Nhưng mà để mình giới thiệu một tí xíu nha. Họ gọi là bún nước thì cái món này gần như là ở nguyên cái khu này có rất là nhiều cửa hàng bún nước bán ở đây luôn. Và đặc trưng của cái món bún nước tức là họ sẽ dùng là cái nước luộc bún và nêm những cái bột ngọt, muối, ớt, những cái gia vị để tạo nên cái hương vị của cái tô bún đó. Rồi sẵn sàng cái gì cũng được không? Cái gì ăn được không? Yeah. Rồi vô. Không sợ gì hết, let's go. Let's go. Ăn thôi. Nếu ai không biết thì sẽ rất là khó tìm. Nãy không đến đây có khó tìm không? Có. Mày trộn muối ớt hai. Đây. Cả nhà nhìn đó, không gian. Rồi vô trong đại chị Huyền. Rất là đều, đông đúc. Chào cô. Dạ em chào vô. Cho con hỏi tại sao quán này tên là bún chửi?
Tự nhiên người ta thích chửi nó đặt vậy á. Tích chửi hả? À. Vợ của con cũng chửi nhiều, sao không sao? Vậy hả? Vợ cũng chửi luôn hả? Đúng rồi, lãng quyền rồi. Thương người ta mới chửi mình. It's okay. Con nghẹn thôi mà cố chửi nhân viên, nhưng mà nếu cố muốn chửi con cũng được. Chửi con cũng được đó hả? Nhưng mà không có người làm người, ai làm thế? Làm thế thì sao làm người? Wow, so cái này là mì gói. Sao thế? Cái này là bún. 11. Hốt gà đúng không? Đúng rồi. Dạ. 11.90. So hôm nay Phú muốn ăn gì? Từ từ, bây giờ mình sẽ hỏi đây một tí xíu để xem nha như thế nào ha. Okay. Hiện tại thì Phú Mộc cũng đang tác nghiệp một tí xíu để thử một cái micro. Trong lúc tại vì tụi mình đang chờ để nhiều đồ ăn ra thì quay nó sẽ hấp dẫn hơn. Bây giờ mình cũng chia sẻ một tí xíu thì đối với bún chửi cô Huyền thì chắc chắn đã nhận rất là nhiều tranh cãi rồi. Thì nói chung cả nhà cũng có thể thấy đó, vẫn có một cái lượng khách đến đây để ăn thường xuyên, tức là ở đây nó vẫn có một cái hương vị gì đó phù hợp với người đó. Thì mặc dù khi mà clip này lên đó, thì mình chắc chắn là sẽ có những cái bình luận trái chiều, thì cũng mong là cả nhà chúng ta tiết chế cái lời nói lại, dùng những cái từ ngữ đừng quá khích, thì nó cũng sẽ không hay ha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Rồi đây cả nhà ơi, nhìn đây là giờ là cô Huyền đang chuẩn bị gọi là sao ta, lên tài đúng không cô Huyền? Đúng rồi. Bây giờ là lên tài đây. Nhưng mà như tô này là bún đúng không cô? Bún. Bún đây là nhân. bún là tô trắng nè, Chính cái xác. tô có bông. Hiện nay thì cô Huyền là bán từ bắt đầu là cũng vẫn là 9 giờ hả cô? 9 giờ. Đến chiều là mấy giờ cô? Chiều là 5 giờ, 9 giờ rưỡi. 9 rưỡi sáng, 5 giờ chiều. 9 rưỡi sáng 5 giờ chiều. Phú Mộc hỏi thử cô cái ngày nghỉ đi. Hỏi gì? Hỏi ngày nghỉ á. Ngày nghỉ? Thứ 6 hàng tuần nghỉ. Cô ơi, cho con biết ngày nào là nghỉ làm. Là ngày thứ 6, một tuần nghỉ ngày thứ 6. Không sao, con đi làm việc thứ 6 không mua được. Phú Mộc hỏi thử tại sao cô thứ 6 cô nghỉ đi. Tại sao cô ơi, thứ 6 tại sao nghỉ Tại làm? sao nghỉ ngày thứ 6? Tại vì mình đi trồng hành. Đó. Trồng hành. Vâng. Đây. Ok. Đây là ông để xã. làm trồng hành. Đây, trồng hành này. Bây giờ mới hiểu ý nghĩa đó đó, trồng hành đó. Hiểu chưa? Chứ trồng đó trồng hành đó chứ không phải là trồng này hành. Trồng hành chứ không phải bị hành. Hành nó khác, trồng hành nó khác. Dạ. Con cũng nghỉ làm một ngày trong tuần để là vợ hành. Vợ hành, đúng rồi, cái đó là vợ hành, còn này đi trồng hành. Này ha, lái đò ha. Rồi hay lắm á. 6 năm chứ gành lắm á. Em sẽ cho anh chèo qua đò luôn. Anh đừng có đi nhảy tôm. Quy thác bài ơi, nhắc lên. Không sao. Phú Mộc có thắc mắc gì không nè, cảm giác sao nè? Khi bạn tới đây bạn thấy mình như thế nào? Cảm giác của Phúc là đói quá, hay quá nhiều đồ ăn mà chưa ăn gì, hôm nay chưa ăn gì. Chưa ăn gì, bây giờ thằng bạn thích ăn gì? Có lẽ ba tố của một cây gì đó. Ba tô bò mì hay là bún? Bún. Có thắc mắc cái đó là cái gì không? Cái này là bò, tôm. Cái màu hồng là tôm nè. Tôm là shrimp, là tôm. Trứng nè. Trứng. Đó, bò là đen đen. Cái này là trứng gà hay là trứng cút? Trứng gà. Trứng gà. Trứng cút nó sẽ nhỏ. Cái này cũng nhỏ cô ơi. Trứng gà nó vừa Gà bự ông nhìn cái trứng cút hay vậy? Đây là một trứng cút rất là lớn, không biết. Vâng. Cha thích trứng cút. Cha thích trứng cút thì nó có trứng cút. Không sao. Vâng. Trứng nào cũng được. Miễn sao ăn nó bỏ Con được có rồi. trứng vịt không? Hả? Trứng vịt không? Trứng vịt không có. Con không ăn trứng vịt luôn, mà trứng vịt xào cũng Đúng được. rồi. Lâu rồi không ăn không nhớ nè. Cái cô có hai loại bò mà phải không cô? Đúng rồi, bò bằm, bò tái. Bò bằm và bò tái. And sốt này là sốt gì? Đó, bò bằm á. Sốt này. Bò đen á. Cái này là bò đó, bò bằm á. Bò bằm. Bò bằm. Phúc đã ăn chảo thịt bằm. Bò bằm. Còn cái hồng đó là tôm quết. Tôm quết. Tôm quết lại á. Rồi vô bên trong luôn các bạn. Đó. Nhìn đây nè. Đây là cái biết cái gì không? Cái này là không biết. Từ Cái nào? tiếng Việt. Giọt. Giọt. Để đặt trứng. Cô thả trứng vô từng cái vậy nè. Đúng giờ là cô lấy lên.
À so Đó bỏ là bỏ đây, xương vô cái này là cái muỗng Vá to. cái muỗng đó. Cái vợt chứ không cái muỗng. giống như vậy. Cái vợt. Coi đây là em họ của cái muỗng. Không phải cái muỗng là cái muỗng, còn cái vợt là cái vợt. Giống gia đình. Cái là tổng hợp á. Lên tay. Hiện nay một tô bún và tô mì là mình giá như thế nào hả cô Huyền? Tô nhỏ nè Dạ. là 55. 55. Để mà nhân lớn là 65 là 10 tô mì 2 dắt. Dạ. Còn tô bún thì 55 bình thường. Dạ, con nhớ hình như có kỳ là hình như là có một cái tô gọi là mì 100.000 đúng không cô? Đúng rồi, tùy theo bạn kêu. Dạ. 100 nhé. Dạ. Wow. Vậy lát mình ăn một tô bún 100.000, một tô mì 100.000 ha. Wow. I don't know, không biết, Phúc đang tiết kiệm, không biết. Tiết Có tiền, không? tôi trả mà. Oh, ok. 2 tô 100 ok cũng được. Rồi vô đi bạn nhỏ Huyền thấy rồi. Tới một lát nữa khoảng 1 tiếng nữa là khách đông vô nè, là bắt đầu là cô làm là nó nhộn nhịp hơn. Gần ăn trưa. Đúng Nhiều rồi. người đi ăn trưa. Rồi Phúc hỏi cô câu nãy, Phúc hỏi Phú đi. Sao yên tĩnh vậy? Oh yeah, cô ơi, con rất là tò mò. Tại sao ở đây rất là yên tĩnh, không ai nói chuyện với nhau. Có nói. Mà tự nhiên anh làm đúng rồi, không ai làm bậy làm sao mình nói. Khi nào mấy em chạy sai mình mới nói được. Con không nghe cái gì. 3, 4, 2 là Chưa, lát hồi. Ok, ăn trưa. Mà đông sẽ đúc á thì ổn cô hơn. sẽ hối thúc chứ không phải là dạng vậy là vậy á. Con sẵn sàng rồi. đúng rồi. Chưa đủ tuổi nè. Chưa đủ tuổi. Chưa đủ tuổi là chưa vớt được đó. Là chưa chín á. Chú Trinh, không đủ tuổi. Cô- Not old enough. Cô Huyền có những cái từ lóng rất là độc lạ và riêng biệt của cô. Đúng rồi. Chứng không đủ tuổi là không lấy tài. Đó, không lấy tài. Hiểu không? Là không lấy cái tài lên á. Không có tay quýt. Khó hiểu lắm. Không hiểu đâu. Không hiểu đâu. Không hiểu lát nữa nghe nhiều từ từ. Này gì? Đủ rồi. Hiểu thay vì con cũng có tay. 4 bữa rồi. 3, 4 đặc biệt. Mình ăn chứ đi hả? Ok. Rồi. Đây là nhờ cô Một Huyền. bún bò tôm. Ồ, tố tỏ hơn, con rất thích. Bây giờ lấy gì? Một mì, một bún, mỗi tô 100.000. Một mỗi tô 100. Dạ. 100. Wow, cảm ơn Phúc. Trời ơi, không phải là sinh nhật của Phúc, bất Biết vẫn ăn hành không? ăn bún, thích Biết bún. ăn hành không? À, hắn biết ăn. Biết phải không? Biết. Là biết ăn Không gì sao, được có rồi. cài không? À, Có cài không? không có cay. Ok, không sao đâu. Nhưng biết ăn cay không? Dạ không ạ. Biết ăn tiêu không? Có. Ô vậy được rồi. Vô. Nhưng mà sắp tiểu đường, sao không muối? Không ăn muối. Không ăn muối đúng không? Đúng. Rồi cái kia là không ăn mặn. Ủa tiểu đường em đi muối hả? Trong gia đình của Phúc có nhiều tiểu đường nên Phúc mập như heo, vì vậy sắp có tiểu Không đường. ăn mặn đó. À. Không ăn nặng, đúng. Để biết rằng mình nêm cho nó đủ cái khẩu khẩu vị của bạn á. Đúng rồi. Phúc biết rồi. Tài lớn về ạ. Luôn giảm cân. Rồi luôn luôn giảm cân rồi ngồi vậy đi. Mà tôi thấy ổng vẫn vậy à, không có khác gì. Sắp có Mấy ăn sao cũng báo rồi nữa. Khán giả Biết mình làm ơi. theo cái ý. Dạ. Sắp có sao muối. Chứ không trời thôi chị ơi. Quyền làm theo cái ý của bên đây thì là trai sẽ ăn mặn. À. Trai không ăn được. Đó, cô Huyền cũng kỹ, cô Huyền cũng hỏi. Bây giờ bởi vậy không hỏi cũng phải hỏi thôi. Rồi lát Quyền cũng phải hỏi cô ăn có ăn không mà. Chị Quyền biết mà. Yên tâm đi. Dạ. Bắt đầu mình chơi đây. Mì nhỏ hay mì lớn? Dạ, mì nhỏ cũng được. Làm một tô nhỏ hay tô bự? Dạ, tô bự, tô 100.000. Chị Hồng đóng điện điện thoại. Thấy cô Huyền là hình như có đăng ký bên nào hả cô? Nào à, nó chơi với cô Quyền đâu có đăng ký. À, chỉ có bên nào thôi. Đó, cái đó Giờ bạn không ăn cay, Quyền không làm cay. Ok, không muốn ăn cay. Không ăn gì thì nói cái này gì. Chút thôi. Rồi 5.000 của ai lượm tài. Bánh bèo quá. Không ăn như cay, không ăn như cay. bèo. Rồi đây, của bạn, À. không cay. Đó, tô Đừng mì. bỏ, tương ớt ăn được không? Hỏi dùng Dạ. điện. Có nhưng mà không, con là bún, cái mì, còn này là đây là bún, con ăn mì. Con mì ạ. Dạ. Nhưng mà cho tới nào ông cũng ké à. Dạ. Ông cũng ké anh thử da, chị làm không cay đi. Dạ. Rồi cho tương ớt vô luôn đi. Đúng không? Đúng, bắt đầu mình lên xe. Ok. Có con bún này có cái nào không hành không vậy? Bún này có mấy nam? 3 năm luôn á. Không. Nghe rồi. Bún này của 3 nam luôn hả? 2 nam. Có 2 nam. Không biết ăn hành không? Dạ, biết. Biết thì mình chơi. Để đi. Rồi đồng Xin hành. lỗi chú. Ăn đậu hành được không? Dạ, Được. cũng được. Quên đâu. Thì đau lòng quá đi. Trời ơi, hào đầu quá. Đó. Đau lòng quá đi. Rất là khẩu thả.
Mình kêu đau lòng quá đi, đừng có kêu hậu đậu. Không sao, không ai quay video. Đau quay lòng nè. quá, đau lòng quá. Biết rồi. Có cái bún bò tôm không vậy? Có bún bò tôm em trai cho lôi đặc biệt luôn của em á. Đó, tô đó của Phúc đó. À, cái này. Tô bún của Phúc đó. Wow. Đẹp thế cô ơi. Hả? Rồi hiểu rồi, con ngồi đi. Bún bò tôm của em gái đặc biệt luôn à? Để bỏ hành kia lên đi quất rồi hả, bỏ không lên quất. Không đi sớm này. Có nóng không? Không đâu. Trời ơi, trên tay luôn. Bởi vậy, bạn thấy Quyền không? Chín quá độ rồi đó. Ủa cái này là 2 tô luôn không? Một. À cái kia của Cái kia của Tâm khách đem đi. về. Cái này là tô 100 hả? Trứng đâu, Đúng trứng rồi. đâu? Tô 100 Wow. của Phú nè. Trứng trứng. Đó, Trời ơi. yên tĩnh chưa? Giờ là có âm thanh chưa? nào hết, trời ơi. Bây giờ tỉnh chưa? Tỉnh rồi bắt đầu mình chơi á. Trời ơi, quay đi Mèo, quay đi. Tỉnh thì mình quay theo tỉnh, chưa tỉnh thì chưa quay theo tỉnh được. Đây. Nhưng ở đây thì cô Quyền bán là như là phải đợi một lượt luôn, cô mới làm một lượt để ra đều luôn đúng không cô? Đúng chính xác. Xin xét. Thấy cái nhìn chưa? Cái này là be tô. 2 tô nhỏ. Tô nhỏ. Tô nhỏ là bao nhiêu tiền cô Tô bao ơi? nhiêu ta? Con trăm đó. À, Nhân ra cái bầy nè, cái nhân. cái này cái nhân của cái mì. Hiểu không? Rồi. Hiểu rồi, đứng ở đây đừng Đây là của Phú. đừng phân biệt À, hai tô luôn á. hả? 2 tô bằng 100. Ok, hiểu rồi. Nói chung là cô Quyền đang làm cho mình trước. Rồi bắt đầu cho mấy bạn vô chổng ngồi. Mình sẽ có ở đây và ở ngoài trước. Nói em gái đợi Quyền vậy đi. Em gái chờ Quyền like nha. Rồi bi cái tài này cho Quyền cái đi, Quyền mới bi mấy cái tài được. Đó. Đó. Đây là tô của chúng ta. Tô của bạn That's Phúc. ours. 100.000. Nhiên ngon thơ. Như to quá chất lượng không? Rồi, thằng nhỏ quên để trứng vô, đưa giao trứng chậm quá thằng nhỏ ơi. À, mấy thằng nhỏ này thiệt. Lên luôn. Rồi bay. Bye. Lấy muỗng để lên. Rồi tới cái bì đại giao luôn. Vô một cái chỗ bàn cho mấy bạn của Quyền đi. Cảm ơn cô. Rồi bắt đầu lên Thắc tới mắc cái gì không? Còn thắc mắc gì không? Dạ không ạ. Có cảm thấy hoang mang gì không? Không quan mang. Hơi đi, hơi đảo đảo thôi. Cảm thấy thoải mái. Tại vì chị gái của vợ cũng chửi Phúc nhiều. So, cảm thấy như nhà của Phúc, nhà của con. Giống như nhà của mình à. Đúng rồi. Chị gái của Vâng. con luôn luôn la. La để cho nên. Wow, ổn quá, trời ơi. So, cảm thấy quen ở đây. Rất là thân quen cho một gia đình đúng không? Đúng rồi. Ok, hiểu. Lên tay. Ok, nãy giờ thì chúng ta cũng đã xem được rất là nhiều bước làm của cô Quyền. Thì cả nhà trước giờ thì cũng đã thấy được rồi, cái chỗ nước lèo đó là cô vừa là trứng trứng nè và mì bún rồi làm theo với như vậy. Nói chung là ai cảm thấy chúng ta phù hợp thì chúng ta có thể đến để thưởng thức cái tô bún này, còn không thì cũng không sao, đừng để lời bình luận ác ý với nha, vì ở đây là địa điểm rất là nhạy cảm mà được xảy ra rất là nhiều bình luận trái chiều. Phúc nãy giờ Phúc thấy sao nè? Cô Quyền thấy cái Quyền sao? Cô Phúc nhảy nồi rồi, có nhiều chửi ở đây ở quán này, nhưng mà sau khi gặp cô, Phúc nhận ra cô này rất là tốt bụng
rất là tân tiền. Không nhìn như vậy, Phúc nghĩ là rất là sâu tính. Nhưng mà sau khi gặp cô, Phúc cảm thấy khác nhau. Nói như vậy nè, có thể là thứ nhất là cô La là nhân viên, thứ hai là do nhiều người ở những nơi xa tới, họ tới đây họ ăn, và với cái cách cô làm thì đợi hơi lâu, và đôi khi có cái đà á, thì khi người ta nghe La người ta lại nghĩ là cũng là chửi người ta luôn đó, cho nên từ đó nó dễ thành là lên cái gọi là cái ác cảm với cô đó, là cái cá nhân của Phú nghĩ như vậy đó. Rồi bây giờ trước mặt cả nhà là tô mì và tô bún. Phú thấy tô bún này như thế nào? Well, Phúc thấy con bún này and con bún này nhìn nhôm bánh canh đúng không? Phúc nghĩ là bánh canh, có phải không? Thì cũng là có thể gọi là như vậy, mà ở đây là gọi là bún. Tại vì nói chung là bún với bánh canh hay phở gì đi nữa thì nó cũng chỉ khác nhau về hình dạng thôi, rồi nó cũng là từ bột gạo. Tùy quán. Đúng rồi. Đó. Ok. Well, Ăn hết tô này không? ăn hết, Phúc sẽ ăn hết luôn. Không quan tâm, tại vì Phúc rất thích bánh canh, rất thích bún, so cái nào cũng được. Ok, Gia Phú và Phúc Mập xin mời cả nhà, cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bún chữ cô Huyền. Ăn chua à? Ăn chua lắm hả? Oh yeah. Cái này dắt ở đây rất nè. thích chua. Oh yeah, ngon mà. Cái này là mùi ớt đúng không? Đúng rồi, mùi ớt để mình chấm những cái này. Phúc đang trở thành là người Việt nhưng mà chưa trở thành 100%, không ăn mùi ớt được. Không ăn mùi ớt được luôn. Không thích. Like ví dụ ăn chai xoài, ăn nhiều trái cây, không ăn với mùi ớt, không thích. Không có cái gì ăn mùi ớt luôn. Dạ. Đây tuyệt kỹ của Phúc Mập. Thật ra Phúc học kiểu này từ Max McFarlane và Chris ở châu Á. Họ làm một video hợp tác and làm đỡ sạch sẽ hơn, thay vì là acid của trái chanh làm sạch sẽ hơn. Ok. Rồi cái tô này bây giờ nó tràn quá nè. Right. Thấy sao? Wow, rất là ngon. Mình đầu tiên Phúc cảm thấy là món này có nhiều vị. Tất nhiên Phúc có nếm với trái chanh, nhưng mà thịt bò cũng tốn, có nhiều vị. Nên thịt bò này giống như tái của phở tái đấy. Đúng rồi, nó vừa tái tới á. Tại vì có bỏ vô sống mình nên nấu trong nước lèo. Mà có một điều là cô bán bún chửi, nhưng mà thực sự là đa phần mọi người tới đây để ăn bún mì rất là nhiều luôn. Lần trước Phú ăn bún rồi, giờ từng người Phú ăn mì. Phúc thấy mì này có tùng cá nên nó cũng có tùng ít. Vị như thế nào? Phúc có ăn được bột ngọt không? Phúc có dị ứng bột ngọt không? Ngọt. Bột ngọt. Bột ngọt. Biết bột ngọt không? Dạ không mà. Biết đường là sugar. Bột là flour. Bột ngọt là không biết. Biết hả? Chú biết hả? Sweet, ngọt là sweet, bột là flour, sweet flour. Mình không biết bột ngọt. Có nhiều người thì họ không quen ăn cái bột ngọt. Right. Tại vì nếu giống như bạn mèo nè cũng dị ứng bột ngọt, khi mà ăn chúng ngọt ít hay nhiều gì á thì bị tê cái phần này nè. Phải hả? Đúng rồi. Ghê quá. Đó là do ai dị ứng không? Chứ còn bình thường. So, tính toán Phúc thấy tôm trồng củ tiêu hoặc là bún mắm, nhưng mà bún này rất là độc nhất vì có thịt bò, có cái này là chả lửa đấy. Chả bò thịt bò, xương gà, bít cũng có tôm, rất là thú vị, rất là hấp dẫn. Là tôm quết nè. Cái
thịt tôm mình á, nó được mâm nhuyễn rồi quết nó cho nó có độ dai. Giống như like so bằng tiếng Anh we say a fish cake or a shrimp cake, kind of like caviar, like, and then làm hình tròn, make it a round circle. So cái này là shrimp cake. And tiếng Việt là gì? Tôm Quết. Tôm quết. Okay, yeah, so bằng tiếng Anh là shrimp cake. Cũng có bò viên nè. Thì thưa cả nhà, thì bây giờ đó là mình chỉ thưởng thức, mình trò chuyện, thì một lát hồi ở cuối clip mình sẽ đưa ra một cái đánh giá tổng quan hơn về ở địa điểm này để gửi đến cho cả nhà, cũng như cho Phúc hiểu rõ hơn. Đã thử các nguyên liệu chưa? Cái này có đủ nguyên liệu, trong Phúc cam tệ 100.000. It's ok, tại vì thịt bò, tôm, trứng, bún, hành tây tất cả. So, tại vì món này có đủ nguyên liệu 100.000 cũng được. Cái con lớn mà nó hết mình cho mấy này lớn mình cho đó xuống nha. Cây chả cả nhà. Thấy không? Em thấy nó đi ngoài đó mình cho thầy xuống, rồi thầy cho nước ráo mình cho lên sau. Biết chơi rồi phải không? Chơi đi. Đó. Đúng không? Cảm tên như thế nào? Chả bò. Ok. Được á. Đầu tiên Phúc nghĩ đây là trứng cút, tại vì có mấy trứng rất là nhỏ, nhưng mà trứng này to hơn, cháu hiểu rồi, là trứng gà. But đó là một kiểu của trứng mà Phúc rất thích, là hột gà. Phúc có thể ăn hột gà, bún bò, phở, tất cả just bỏ trứng gà vô. Rồi. Hết cái trứng. Một lũng. Cả nhà ơi, nếu các bạn muốn một sầu muối như Phúc, phải ăn như trứng gà hơn. Đó là một bí mật của Phúc, trứng gà. Với chia sẻ Phúc là ở Phú Nhuận này nè, là cái món dạng bún như vậy nè, là nguyên cái khu Phú Nhuận này rất là nhiều quán giống như vậy. Phải hả? Mà quán cô Quyền thì nổi tiếng về cái vấn đề là mọi người chia sẻ là bún chửi cô Quyền đó. Thì nói về hương vị thì nói chung là ở đây trong các nhiều quán á, thì cái quán này thì Phúc không có thường tới, thì cái này chia sẻ thật với cả nhà, tại vì trong cái quán thì Phúc vẫn thích cái quán hương vị ở bún nước cô có hơn đó. Còn tùy khẩu vị của mọi người, có người thích cô Dung, rồi có người thích cô nhiều cô lắm. Nhưng mà những các quán khác có một cố chửi nhân viên không? Không. Ok, so Chỉ có thôi. đây là một điều đặc biệt với quán này là cố chủ nhà hàng chửi nhân viên. So gần đây có nhiều quán bún nhưng mà không dùng như vậy, tại vì ở đây có thể ngày chửi. Nhiều thịt bò lắm. Lại có tô nào không hả? Ok, theo kiểu của Phúc Sấy Tử rất là thích phiêu lưu. Cái vị này nó sẽ kích thích mình hơn, Đó, nên thử chấm muối. mỡ nhiều hơn, mỡ vị nhiều hơn, nhưng mà Vẫn không quen. không quen. Vậy lúc mà ăn gà có chấm muối tiêu chanh không? Ăn rồi, but just ở Mỹ chúng tôi tức là sốt BBQ, là một sốt có vị ngọt. Cũng ăn gà có muối, vị muối, nhưng mà Phúc quen với sốt BBQ. Dĩa bò nổi trứng. Mày không muốn nuốt mày luôn, mày cũng chạy không mày ra nữa. Mày muốn cho nghe hả? Nghe không ta? Không phải chữ thề đó. Giống như nhà của Phúc, chị gái của Phúc luôn luôn là như này. Mắc cười quá. Chửi rồi đúng không? And Phúc hiểu nhiều tiếng Việt, nhưng mà đó là một điều mắc cười nha.
Kỳ mọi người viết đang là đang giận đang chửi, Phúc không hiểu nên mắc cười hơn. Không biết. Thằng này không hiểu mới mắc cười á. À, đâu có xanh rau ma, không hiểu rồi. Biết. Rồi ăn xong rồi, bây giờ tính tiền nè, tính tiền đi. À ok, 300. 3 tô 300 đó. Cô ơi, Vâng. 3 Dạ. tô 300. Vâng, em cảm ơn bạn. Cảm ơn nhiều. Vâng. Cảm ơn cô. Ở đây rất là ngon. Dạ. Con nọ rồi. Nhưng mà có mặn không? Vừa đủ phải không? Vừa đủ độ ăn đúng không? Dạ đủ rồi, 100 đủ rồi. Đủ độ ăn đó là độ mặn với độ lạt á. Chứ phải một nhiều. Rồi trời ơi đây nè. Lên một lượt luôn, vừa bún vừa mì. Đã luôn. Wow, đây bao Đó, bạn thấy nó chơi vậy đó. nhiêu tô vậy trời? 30 mấy tài. 30 mấy tài. Wow, nhiều quá. Quá nhiều. Đó. Vậy nó mới vui. Có mình vui không sao còn vui được nữa. Ok, thì cũng đến lúc phải kết thúc cái clip rồi. Nhưng mà chắc là bây giờ để hỏi cảm xúc của Phúc chia sẻ trước đi. Đối với Phục, quán này rất là ngon. Phúc rất thích bún. Hơn không phở, không khác. Phúc rất thích bún. Vì vậy thịt bò, trứng gà, chả bò, tôm. Đây là một tố kho nhiều siêu phạt trộn. So Phúc muốn gửi một lời cảm ơn cho Phúc đã mời Phúc ở đây. Đây là lần đầu tiên mà Phúc ăn ở quán này. Anh cảm ơn khán giả đã xem video này. Đừng quên đăng ký kênh PM Food Travel. And nếu bạn cảm thấy như vậy, đăng ký kênh Phúc Mập Vlog. Phúc Mập Vlog. Rồi còn bây giờ là về các phần của Phú. Thì nói chung là về cái hướng khách quan Phú vẫn chia sẻ như vậy. Nói chung bún nước ở đây nguyên cái Phú Nhuận này rất là nhiều. Và cái gần như là nó sẽ giống nhau. Nó khác nhau hay không là chính là nhờ vào cái bò. Mỗi một nơi sẽ có một cái bò họ có nêm một cái vị. Thì chính cái đó nó sẽ làm cái vị nước lèo ở đó nó sẽ phù ngon hay không là do cái đó. Còn ngoài ra là như nêm nếm là muối bột ngọt nó cũng sẽ giống nhau. Đối về như nãy Phú muốn chia sẻ thì thực sự là ở quán bún của Huyền thì cái vị của ở đây thì chắc là không phù hợp với Phú. Nên chia sẻ thiệt là Phú là thích là vị trong các quán bún Phú Dần thích là vị bún nước cô có nhất. Còn ở đây thì nếu mà cả nhà mà mình thấy quá trời rồi đó mình có thể tham khảo kỹ để mình đến đây. Cái quy trình làm của cô Huyền á nó sẽ rất là chậm, tại vì cô là đợi một lượt cô mới làm chứ không phải là ai tới rồi cô mới làm một phần. Cho nên nếu mà những ai đến đây mà không quen với cái sự chờ đợi chắc chắn sẽ cảm thấy rất là lâu và đói và mệt, đó là cái điều không tránh khỏi. Còn về vấn đề la chửi thì mình cũng nãy chung chia sẻ rồi là cô la nhân viên, đôi khi có thể là trong quá trình chúng ta nói là cũng bị và lay nhiều khi do cái cảm giác mình đợi lâu quá rồi mình nghe mình sẽ cảm thấy khó chịu. Đó. Rồi, hy vọng là những cái trải nghiệm ngày hôm nay sẽ đưa đến những những cái tham khảo rất là rõ. Nhớ ai mà mà không thích cô Huyền thì cũng đừng bình luận ác ý quá nha. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip này đến giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà những video tiếp. Hẹn gặp lại mọi Đừng quên đăng người. ký kênh của Phúc Mập Vlog nha. Chúc mừng năm mới.